Hôm nay chúng ta phải tiến hành bước cuối cùng. Ok.
Vậy sao? Đi làm cái gì? Rồi. Dạ thỉnh, chị lắm quá. Hãy đang làm gì nhỉ? Thưa quý ông, quý bà. Chào mừng đến với giải vô địch các tuyển thủ lần thứ 100. Điều các bạn vừa thấy là sự kiện đặc biệt trước trận chung kết, quả là một màn trình diễn tuyệt vời đối với đảng đấu Hàn Quốc với đội gì. Tuy nhiên, chúng tôi không thể tiếp tục bỏ qua một lỗi trong trận đấu. Thứ nhất, chúng ta đã biết những người chơi nào sẽ tham gia và hãy cổ vũ cho họ nào. Chúng tôi hứa sẽ tới Vậy lại chết rồi. mà không có bất cứ một sự cố nào. Tạm biệt mọi người. Bữa này dịch mẹ má đây mới cắt vô đúng không? Má người không nói cho đợi. Đi tem luôn. Tạm biệt mọi người. Yêu, tiếp theo chúng ta phải làm gì? Cái gì? Tội đã đánh bại Macau. Điều này còn nghiêm trọng đấy. Thì chắc. Như chúng ta đã nói, hãy tiến hành bước tiếp theo. Vì Chamigo có vẻ như đang lâm vào thế khó. Nhưng đừng để cả lớp Chamigo như vậy. You good? Mọi người có phải như ông không? Là cậu này cần vật đẹp đấy. Thật dễ thương. Mình nhớ có một vụ ngủ nào đó. Ta không chắc lắm. Chúng thế nào thì chúng ta cũng phải tìm cách thoát khỏi đây. Ở đây đi đấy, và thứ gì đó đã tới. Trước tiên, chúng ta phải